sao cúp tiết nhiều nhưng GPA vẫn cao và nhiều học bổng, trong khi chưa giỏi tiếng Anh, muốn bỏ học và thiếu tự tin. Hey guys, welcome back. Trong video này, Tim sẽ chia sẻ với bạn 10 bước giúp Tim học thạc sĩ từ năm 2, trợ giảng đại học, học bổng toàn phần, chui du 23 quốc gia và nhiều kỷ niệm đẹp. Tất cả dựa trên nghiên cứu 10 năm của Tim về khoa học thần kinh và các thiên tài. Quản lý dự án là lập kế hoạch cách chiến lược, khoa học và mang tính hệ thống. Đây là chuyên môn mà Tim được đào tạo khi học thạc sĩ ở châu Âu. Lúc mà năm nhất đại học thì Tim lập cho mình một cái kế hoạch học tập cho cả 4 năm. Cái siêu này để giúp Tim quản lý được rất là nhiều thứ cùng lúc. Kế hoạch thì luôn thay đổi, nhưng cái người lập kế hoạch kỹ nhất thì cái người sẽ có thể ứng biến nhanh nhất. Download cái lộ trình học tập curriculum của chuyên ngành từ website giáo vụ khoa, hỏi phòng đào tạo của khoa, hoặc là download trên cái phòng đào tạo của trường. Bằng đại học của mình gồm tổng cộng bao nhiêu môn học nào là tiên quyết, bắt buộc và tự chọn, lộ trình học tập khuyến nghị mỗi học kỳ có bao nhiêu môn học, môn nào điểm danh khó hay rớt môn, đã đánh giá theo từng tiêu chí. Thì học thạc sĩ dầu khí khi còn mới là năm 2 đại học, Tim trợ giảng đại học cho khoa quốc tế của Đại học Bách khoa OSP khi còn mới năm 2 thôi. Hãy tìm một anh chị giỏi vào năm cuối để tham vấn cho bạn cả 4 năm học này. Nơi dễ tìm nhất chính là cái bảng vàng của khoa. Bạn hãy học cách networking qua những cái video của Tim, copy toàn bộ cái ổ cứng 4 năm học của họ luôn. Đây là một trong những việc domino mà bạn nên làm ngay đầu năm nhất đại học. Hãy lập kế hoạch đăng ký môn học của kỳ tiếp theo ngay từ kỳ này. Hãy xem cái lịch đăng ký môn học là khi nào, đăng ký sớm để có được những cái slot ngon. Hãy đăng ký môn học với các điều kiện tiên quyết theo thứ tự giảm dần như sau. Chọn những thầy cô ít điểm danh. Đăng ký môn học vào buổi chiều, bởi vì buổi sáng là cái thời gian liên thiên cho cái não bộ của bạn làm việc quan trọng hơn. Tim thường là đăng ký môn học gom lại vào từ thứ 3 tới thứ 5 để lỡ mà Tim có đi du lịch hoặc là về thăm bố mẹ thì thứ 6 đi tới chủ nhật và thậm chí thứ 2 luôn. Mỗi học kỳ thì Tim thường sử dụng một cái bản đồ Gantt chart lập trong một cái file Excel theo định luật Parkinson. Công việc, nỗ lực của mình luôn bị kéo dài ra với cái thời gian deadline mình ấn định cho nó, bị ép là phải học xong một cái môn đó để thi được 8 chấm trong 3 ngày thôi, thì tự nhiên rằng mình biết tập trung những cái điều quan trọng. Khi mà thời gian nó có hạn, chúng ta biết chọn lọc những cái 20-80 để học được điểm cao. Tất nhiên đối với một vài môn thì được 7 chấm trong 3 ngày thì nó đã khó rồi, chẳng hạn như là môn Math Learning. Bước số 2, bạn hãy học cách để mà có thể tiếp thu thông tin một cách hiệu quả bằng việc nghe giảng chủ động và đọc nhanh tài liệu. Nó còn 3 giai đoạn là trước, trong và sau khi đến lớp. Trước khi đến lớp thì Tim sẽ đọc trước tài liệu. Cái hệ thống não bộ của chúng ta nó mặc là một hệ thống nuôi trong thần kinh, cũng đọc theo cái cấu trúc thần kinh như vậy. Đọc được tổng quát tới chi tiết cả quyển sách, đọc được từng chương, dùng viết chì làm vật hướng dẫn, tăng tầm nhìn ngoại vi của mắt bằng cách là đọc từ thứ 3 từ bên trái sang và kết thúc vào từ thứ 3 ở cuối mỗi dòng. Tăng điểm nhạy chữ của mắt, thay vì nhảy từng từ một thì hãy nhảy 2. Nó giúp Tim đọc hiểu 90% nội dung với tốc độ 400 tới 500 từ một phút. Điều này Tim áp dụng cho cả sách chuyên môn, sách tâm lý, sách marketing, sách logistics. 3 là đọc chủ động, đọc lướt qua, skim qua nội dung, gạch những cái ý chính, highlight những cái từ quan trọng, đặt ra những câu hỏi, cứ viết vào ngay trong cái giáo trình và giáo viên thấy ta có sự chuẩn bị tốt. Đọc trước tài liệu như vậy giúp định hướng sự tập trung của não và làm ta tăng cái hiệu quả acquire thông tin. Trong khi đến lớp thì Tim luôn cố gắng ngồi bàn đầu. Mục tiêu của Tim là giơ tay phát biểu gần như là mọi câu hỏi mà giáo viên đặt ra. Mình luôn thể hiện là mình sự quan tâm tới cái giáo trình, tới cái bài giảng của giáo viên, đồng điệu với họ. Mình reaction là mình vui, mình cười với những câu chuyện, với những cái bài học họ kể mang tính hài hước. Hiện gật đầu đồng ý. Trong tiềm thức là họ vẫn perceive, họ vẫn nhận thức này được. Thì trong bài kiểm tra, nếu mà họ lỡ nhớ cái tên mình trong bài kiểm tra khi chấm bài, họ về chấm trước hơn. Sau buổi học thì Tim luôn là cái đứa mà hỏi bài thầy cô, và Tim vừa đi bộ vừa hỏi bài người ta từ khi hết tiết tới khi họ lên xe bus để trở về cơ sở khác luôn. Khi nghe giảng và đọc nhanh tài liệu, chúng ta hãy cố gắng ghi chép một cách hiệu quả nhất có thể. Đây là phương pháp Tim áp dụng của thiên tài Leonardo da Vinci, và nó có 4 điều bạn cần nhớ. Đầu tiên, màu sắc. Tim luôn dùng 3 cái bút viết chì 2B là cái loại mà Tim sử dụng nhiều nhất và viết trong 80% nội dung chữ viết. Ghi chép được nhiều thông tin nhất có thể, tiệm cận giữa tốc độ suy nghĩ và tốc độ ghi ra, và đặc biệt hữu dụng khi chúng ta đang còn brainstorm ý tưởng mới. Cái mực xanh Tim dùng để viết những cái tiêu đề, những cái ý tưởng quan trọng
take note những cái nội dung trong slide hoặc là tài liệu in ra. Cái mực đỏ là team dùng để khoanh tròn, để vẽ những cái mô hình minh họa. Điểm lưu ý hay sai. Số 2 là ghi chép có tính hệ thống. Chúng ta là một cái hệ thống neuron thần kinh có liên kết từ tổng quát tới chi tiết. Chúng ta hãy ghi chép một cách có hệ thống, liên kết những cái ý tưởng với nhau bằng những cái mũi tên với những cái đầu mục, những cái bullet points, hashtag, dấu cộng, dấu chấm hoặc là gạch đầu dòng. Số 3, icon niche. Ngôn ngữ não bộ của chúng ta ưu tiên video hơn hình ảnh, hơn chữ viết. Tối ưu nhất đó là vẽ những cái biểu tượng, những cái icon, cái sơ đồ, những cái diagrams, những cái giản đồ. Đó là những cái compact, những cái gói thông tin rất là cô đặc nhưng rất là dễ hiểu. Theo Leonardo da Vinci, đây là bước quan trọng nhất bởi vì nó kết hợp hai bán cầu não với nhau. Cách ghi chép này kích thích sự sáng tạo. Anh phải tập trung sâu thì mới có thể đọc nhanh, nghe giảng tốt và ghi chép thông minh được. Độ tập trung của bạn càng sâu thì não bạn xử lý thông tin càng nhanh và nhớ càng lâu. Dưới đây là 3 cái điều mà tôi học được. Time blocking của Elon Musk. Team thường là chia thời gian làm việc của team mỗi ngày ra thành những block 2 giờ, thường là 2 block buổi sáng và 2 block buổi chiều. Tốt nữa thì 1 block vào buổi tối, chia ra thành 4 block nhỏ hơn gồm nửa tiếng. Nửa tiếng này gồm 25 phút học tập trung và 5 phút nghỉ ngơi nhẹ. 25 phút tập trung thì team thường tắt điện thoại để nó ở một chỗ xa tầm tay của mình, chơi đội máy bay. 5 phút nghỉ ngơi thì team cũng không đụng với điện thoại mà chỉ lấy uống nước, đi dạo bộ một xíu. Điện thoại và nhiều thiết bị công nghệ là những thứ làm cho ta sao nhãn nhất. 2 giờ đầu tiên và buổi sáng là block linh thiêng nhất nên hãy ưu tiên block đầu tiên của mỗi ngày một cách 100%. Batching của Timothy Ferris. Thế thì mình có nhiều cái task, những cái việc lặt vặt, chúng ta hãy gom những cái việc lặt vặt này lại để xử lý một lần thay vì làm lặt vặt. Team thường gom lại vào trưa và cuối buổi chiều để rep tin nhắn và email. Điều này tiết kiệm cho team từ nửa tiếng tới 1 tiếng mỗi ngày, không xâm phạm đến cái thời gian block 2 giờ mà team đã hoạch định từ trước. 3 là ngủ trưa. Ngủ trưa thường là ta sẽ rơi vào giấc ngủ REM. Đây là giai đoạn mà não sẽ gia cố những thông tin ngắn hạn và đưa nó vào dài hạn, cũng như là phục hồi cái khả năng tập trung. Dù đi du học hay đang đi du lịch thì team luôn luôn ngủ trưa. Khi bạn thích học một cái điều gì đó thì cái thông tin của bạn nó sẽ dễ tiếp nhận vào đầu. Thích là một động từ chứ không phải là một tính từ, cho nên là mình hãy cố gắng để mình thích những cái việc nên thích. Nó hơi bị gượng đúng không? Đấy mà người ta gọi là EQ. Cảm xúc nó đóng vai trò khá là quan trọng trong cái vấn đề học những cái kiến thức mới. Năng học của mình giống như những cơ bắp, nếu bạn càng học nhiều thì bạn sẽ càng học nhanh hơn. Có một cái hay là bạn càng thích học nhiều thứ, tìm hiểu những kiến thức mới, bạn sẽ học nhanh hơn những cái nội dung khô khan ở trên trường. Đây là 5 điều bạn có thể áp dụng để có thể thích thú hơn những cái nội dung học ở trên trường. Đầu tiên và quan trọng nhất đó là trạng thái cơ thể. Team học được điều này vào năm nhất đại học khi mà team tình cờ học cái bộ giáo trình Effortless English. Team luôn kiểm soát cơ thể của mình để kiểm soát cái cảm xúc học của mình cho nó tập trung hơn, cho nó vui hơn, năng lượng hơn, tích cực hơn. Ngực của mình lưng thẳng. Nghiên cứu của đại học Stanford, ngay cả khi mình fake cái việc cười thì nó cũng tạo ra cái hiệu ứng tích cực và hạnh phúc giống như là mình cười thật vậy. Khi mà team nói chuyện với bạn thì team cũng cố gắng dùng tay rất là nhiều, bởi vì nó làm cho team tự tin hơn và nói chuyện trôi chảy hơn và tự nhiên hơn. Thì ta có thể kết hợp với việc là giữ cái nhịp tim của chúng ta khoảng 120 đến 140 nhịp một phút, cung cấp oxy cho não để ta có thể tập trung hơn. Số 2 đó là bạn kiêng thông tin ồ ạt á, thì não của bạn quá bận rộn để xử lý những cái thông tin vụn vặt đó. Bạn xem nó cho 5-10 phút thôi, ngay cả nửa tiếng và 1 tiếng sau đó bạn rất khó tập trung trở lại. Thuật toán của mà YouTube và phở bò lại ăn hết sự chú ý của bạn. Và nguy hiểm nhất đó là TikTok và Facebook Reel. Điều số 3 đó là bạn có cái mục tiêu lớn và rõ ràng. Mục tiêu lớn là những cái động lực để giúp cho bạn khát khao, bạn thèm muốn, bạn chấp nhận làm những cái việc không thoải mái. Bigger, why, easier, how. Làm rõ ràng nó ở trên giấy, ở trên những cái visual. Mỗi ngày thì team tưởng tượng tới những cái mục tiêu. Team thường là làm cái này lúc mà team chạy bộ này, tản bộ ở trong rừng. Thì team có một cái podcast liên quan tới cái này thì bạn có thể xem thêm. Năm nhất đại học thì team cực kỳ là nản khi phải học rất là nhiều cái kiến thức mà mình thật sự là rất là chán luôn các bạn ạ. Nào là hóa đại cương này, nào là giả tích này, nào là toán đại số tuyến tính này, những cái mà thật sự là team học không có hiểu. Rồi chưa kể là thấy là wow, mình muốn học ngành dầu khí mà sao bây giờ vô năm nhất đại học mình toàn là học cái khỉ gì mà đá ba ra, đá núi lửa, đá phun trào, rồi cái gì mà đi thực địa, toàn là người ta thì nhìn trên trời không, mà sát the whole world. Team thì cứ nhìn xuống dưới đất không à. Nó rất là chán luôn.
chưa kể học tiếng Anh nữa đúng không? Trời ơi, học tiếng Anh thì tôi nhớ hồi cấp 2 thì toàn chỗ học thêm tiếng Anh thôi, toàn là hỏi bài của lớp trưởng ngồi cái bên, nên thi lên cấp 3 cũng rất là khó khăn. Cho nên là vô đại học thì team cũng rất là chán học tiếng Anh, thì thấy rất là bối rối, rất là stress, rất là muốn nghỉ học luôn ấy. Nên là tìm cách làm sao mình có thể thích thú được những cái việc này, reframing bản thân để tìm bắt đầu gây nghiện bản thân với việc học, rồi tìm học một phát là học năm 2, năm 3, năm 4 và thậm chí là tìm học thạc sĩ từ năm 2 luôn. Reframing là một cái kỹ thuật NLP, bạn có thể cai nghiện hay là gây nghiện mọi thứ mà mình muốn. Khả năng, tốc độ và cái sự hiệu quả của nó phụ thuộc vào cái khả năng tập luyện của bạn. Mình càng dễ có cái cảm xúc mà mình muốn hơn của hai cái thái cực là sung sướng và đau khổ. Dụ như học tiếng Anh á, thì mình hãy tưởng tượng những cái cảm xúc sung sướng khi mình đạt được nó, khi mình có thể giao tiếp được với người nước ngoài, khi mình đi chơi với nhỏ Tây đó, khi nào mình có thể tự tin để chiếm gió với lại những bạn bè cũ của mình, hay là mình đi khắp thế giới nói chuyện với người ta, hay là sao có học bổng vào đó. Cảm xúc đau khổ là mình sẽ bị con Thư, thằng Minh chê khi mà nó giỏi hơn mình, ra trường không có việc làm tốt, mình rất đau khổ, rồi cha mẹ mình buồn này kia, người mình bỏ rơi với kia, và hãy tự tưởng rất đau khổ đó. Tìm có một cái bài blog liên quan để mình có thể đọc thêm. Maximum khả năng tập trung và duy trì được cái cảm xúc tích cực thì bạn chắc chắn phải có không gian học tập lý tưởng. 5 yếu tố quan trọng bạn cần lưu ý. Đầu tiên đó là ánh sáng. Ánh sáng tự nhiên là tốt nhất. Phân biệt ra thời gian tập trung và nghỉ ngơi, ổn định cái nhịp sinh học của cơ thể. Bạn hãy thiết kế vị trí ngồi học sao cho lấy ánh sáng nhiều nhất có thể. Cửa sổ lớn này, trong điều kiện ánh sáng không có nhiều, chẳng hạn như là bạn ở phòng trọ không có cửa sổ hoặc là cửa sổ nhỏ, thì hãy cố gắng sử dụng những cái đèn bàn, mua loại đèn LED để đỡ hư mắt, để hỗ trợ ánh sáng cho bạn. Nếu mắt và da của bạn không nhận đủ ánh sáng vào ban ngày thì bạn sẽ khó mà duy trì được cái nhịp sinh học, ngủ sớm, dậy sớm mà ngủ ngon được và tập trung tối đa. Yếu tố số 2 đó là nhiệt độ. Để người học tốt nhất ở 23 độ C, mình nên đi tìm một cái phòng trọ có máy lạnh, tận dụng những cái không gian học có máy lạnh như là thư viện trường, đâu quán cà phê yên tĩnh. Yếu tố số 3 đó là tiếng ồn. Chúng ta thì nên tìm một không gian học thì bớt tiếng ồn. Rõ ràng là sống trong một cái môi trường mà người cùng phòng của mình xem phim làm bạn rồi chơi game với nhau, combat rất là ồn, thì làm sao mà mình học được, đúng không? Tất nhiên là hồi trước Tim cũng ở ký túc xá, cũng có nhiều lúc cũng hơi phiền, cho nên là Tim thường là ra phòng tự học. Tim rất là may mắn vì chọn được cái phòng sát bên phòng tự học và chúng ta có thể thương lượng với bạn cùng phòng. Chẳng hạn như hồi trước thì Tim quy định trong phòng là 11 giờ là tắt đèn để ngủ. Thứ năm là chỗ học thì theo một lý thuyết tương đồng của não thì cái không gian bên ngoài xung quanh của mình nó sẽ phản ánh con người bên trong của mình. Tim rất là chăm chút vào cái không gian học của Tim. Bàn học của mình nhỏ thì tâm hồn với trí sáng tạo của mình thì nó khó mà có thể to lớn được. Bàn học của mình bẩn cũng vậy, trí tuệ của mình mà khó mà nó clean. Phòng ngủ mà bừa bộn thì não của mình cũng xử lý chậm hơn. Tiếp theo là cách quản lý tài liệu. Giống như chỗ học, cách bạn quản lý giấy tờ, cái bên ngoài sẽ phản ánh cách bạn sắp xếp thông tin của bộ não của bạn cả bên trong. Nếu bạn quản lý chúng hiệu quả, sẽ giảm tối đa thời gian lặt vặt cho việc tìm kiếm tài liệu khi cần. Điều này đúng cho cả quản lý tài liệu cứng lẫn tài liệu mềm. Buộc phải có tủ sách gồm nhiều vài ô để sách và tài liệu. Năm nhất không có tiền đâu, nhưng mà đi ra chợ đêm này học, mua một cái tủ sách bằng nhựa 130.000 thì phải. Thứ hai là bì nút và khay đựng tài liệu. Bạn có thể dùng nó để phân loại tài liệu theo mức độ thường xuyên sử dụng, hàng ngày, hàng tuần. Trong các bì nút, lưu trữ nó theo từng ngăn của khay đựng tài liệu. Mỗi bì nút và loại tài liệu lưu trữ Tim đều đánh dấu bằng những cái label, những sticker note dán lên hồ sơ tài liệu của bạn như là một cái thư viện vậy. Đặt tên đầy đủ và đánh số thứ tự. Luôn sắp xếp các file theo thứ tự là alphabet, đúng, thì mức độ quan trọng hoặc là cái thứ tự làm việc của từng folder. Tim sắp xếp theo số học kỳ hoặc là cái tần suất sử dụng tài liệu đó. Bài tập lớn ở đại học chiếm khoảng 20% trong cái điểm tổng kết của từng môn học. Tỷ trọng không cao nhưng cực kỳ là mất thời gian của chúng ta. Đây là 2 gợi ý của Tim. Đầu tiên là họp nhóm. Cái việc chọn bạn cùng nhóm thì nó rất là quan trọng. Chia tác vụ công việc rõ ràng cho từng cá nhân và người ngay cái buổi đầu tiên. Trước khi họp thì nên rõ ràng với nhau là mình sẽ họp về nội dung gì để làm cho cái thời gian họp việc nhóm nó sẽ tối thiểu nhất. Chúng ta có thể dùng những công cụ như là Pace hoặc là Trello để quản lý tiến độ làm việc nhóm. Tim thực sự khuyến khích bạn hãy giành lấy cái phần thuyết trình. Càng ngày thì càng có nhiều người là muốn chia để mỗi người ai cũng được thực hành thuyết trình. Nói một cách ích kỷ nào đó thì Tim muốn dành phần thuyết trình 100% luôn, để Tim kiểm soát được toàn bộ cái thời gian làm việc của mình, tăng cái kỹ năng thuyết trình
public speaking của mình. Cái đứa task thuyết trình thì nó ảnh hưởng tới một nửa, thậm chí là 2/3 cái điểm thuyết trình của nhóm. Nó có quyền quyết định và chia nhiệm vụ và chọn đề tài như thế nào. Họ càng sợ thuyết trình thì mình càng dành. Đó là những cái việc 20/80 trong cái việc học đại học đó các bạn. Thời nay người ta ai quan trọng điểm số đúng không? À không nha, người điểm cao không chắc giỏi chuyên môn, nhưng thằng giỏi chuyên môn thì điểm luôn cao. Đây là 4 bước để bạn tối đa hóa điểm số của bạn này. Đầu tiên là tổng hợp đề thi, bản cứng, bản mềm, có đáp án chi tiết. Thứ hai là lập kế hoạch ôn tập, thì hãy lập kế hoạch học, ôn và đi thi xen kẽ nhau. Vận dụng khoa học, spaced repetition, để tối thiểu hóa thời gian lãng phí do quên. Nhưng ngày buổi cuối cùng thì hãy đi học thật đầy đủ và học thật siêng năng. Mình thích sử dụng đòn bẩy của người khác, phỏng vấn anh chị có điểm cao nhất về những môn đó, cũng thuê họ dạy bài cho mình. Và học nhóm thì team luôn chọn những người học giỏi nhất về cái môn đó để có cái feedback loops đủ tốt, đủ nhanh. Học sai thì bắt đầu mình học lại mệt lắm. Team thì thường giao kỳ là dạy tiếng Anh cho các bạn, họ giúp team ôn thi với ít thời gian hơn á, thì mình lại dùng thời gian đó để tái đầu tư cái việc đi dạy tiếng Anh. Bước thứ tư là luyện đề. Mentor của team ở đại học, trưởng khoa dầu khí thì là huy chương vàng khi tốt nghiệp. Bí quyết của thầy và cho team là làm nhiều bài tập, học đề thi năm cũ, sẵn các bài tập xung quanh đó. Đây là 4 bước luyện bài tập: là thăm các dạng bài thi, viết ra checklist giải đề mỗi dạng và hướng dẫn giải chi tiết mà mình đã tổng hợp được. Các bạn là có 3 dạng chính: tự luận, trắc nghiệm và những cái dạng khác như là biểu đồ, hình vẽ. Bước số 2 là giải đề tập trung, master từng dạng bài tập, chỉ làm một dạng bài nhưng mà của tất cả các đề thi năm trước. Nếu không có đề thi thì hãy làm bài tập thầy cô trong lớp, trong đề cương hoặc là trong sách giáo khoa, từ mức độ dễ nhất cho tới khó hơn. Làm chậm nhưng mà chính xác trước, tăng dần tốc độ sau. Trong khi mà mình làm bài giải á, thì mình không biết lý thuyết, mới mở sách lý thuyết ra mình học thì mình hiểu được những cái định nghĩa và khái niệm. Từ đó mình có thể hiểu được cái bản chất của bài tập một cách dễ hơn. Mình chỉ học lý thuyết sau khi mình biết rằng là lý thuyết đó nó bổ trợ cho cái dạng bài tập dễ ra trong đề thi. Sau khi mà mình đã học hết các dạng đề rồi thì mình sẽ lấy 2 tới 3 đề tập thi thử, làm giải đề từ đầu đến cuối. Bước cuối cùng là bước quan trọng, đó là mình đã sửa những cái lỗi sai trong lý thuyết học nhanh á, là khi mà mình lập trình một cái liên kết neuron thần kinh thì nó phải chính xác. Chúng ta lặp lại sự chính xác đó nhiều lần á, thì cái liên kết thần kinh nó mới chắc lên. Mình đạt được cái điểm gọi là lượng biến hình chất, nhớ cái thông tin đó một cách chắc chắn. Nếu mà mình học bài sai, là bài tập sai á, thì liên kết thần kinh của mình nó bị nhầm lẫn, dễ sinh ra cái chuyện là mình dễ làm sai nhảm, cái mà dẫn tới cái việc mất điểm rất nhiều trong cái bài thi. Nếu ai từng rớt đại học mơ ước nguyện vọng 1 của mình vì làm sai nhảm đề thi đại học thì sẽ rất thấm điều này. Mình hãy hoàn thiện dần cái lỗi sai đó, khi nó mới sai nhỏ thôi mình sửa nó ngay lập tức cho đúng. Trong khi làm bài tập thì hãy có một cái checklist những cái lỗi thường gặp, mà mình thống kê lại những cái lỗi nào mình hay sai, hỏi bạn của mình coi là cái dạng này nè nó hay sai chỗ nào, đơn vị tính, chuyển đổi tọa độ, thiếu dấu nào, những cái lỗi sai này mình khắc phục làm sao. Và những cái lỗi càng sai nhiều thì bạn càng khoanh đỏ và tô highlight nó thật là mạnh mẽ lên. Chọn lựa thì quan trọng hơn nỗ lực. Học cái gì thì quan trọng hơn là học như thế nào. Học nhanh 3C là bí mật của học nhanh: chia, chọn, chuỗi. Học nhanh 3C này nó đúng trong cả mức vi mô lẫn vĩ mô. Vi mô là trong từng môn học nó luôn có những cái nội dung quan trọng hơn nội dung khác, và cách sắp xếp những cái nội dung đó làm sao để mình học cái nội dung học trước nó sẽ làm sao nội dung học sau nó dễ hơn. Ở mức vi mô chẳng hạn như là chọn ngành đại học, hay là chiến lược chọn môn học trong cả 4 năm đại học, hoặc là chiến lược chọn mentor, hoặc là chọn cái chuyên ngành nào trong cái ngành học. Và học nhanh 3C này nó đi xuyên suốt trong mọi thứ, mọi việc mà team học, mọi môn học, mọi kỹ năng và mọi lĩnh vực team làm. Và team chúc bạn áp dụng 10 bước ở trên đây một cách thành công nhé. Xin chào và hẹn gặp lại bạn trong video tiếp theo.